Có lẽ, bước vào tuổi tứ tuần, tôi mới nhận ra mình khác biệt. Không giống như những người khác, tôi chẳng mảy may mong muốn được trở lại cái tuổi 22 đầy bồng bột. Bởi vì ở tuổi 22, tôi đã yêu sếp của mình, và chỉ 2 năm sau đó, tôi đã phải trả giá đắt trong mối tình vụng trộm ấy. Những dòng tâm sự này không phải của một người phụ nữ bình thường, mà là của Monica Lewinsky, nhân vật chính trong vụ bê bối tình ái chấn động nhất lịch sử nước Mỹ. Người sếp mà cô nhắc đến chính là Bill Clinton, Tổng thống thứ 42 của Hợp Trung Quốc Hoa Kỳ. Mối quan hệ này đã tạo nên cơn bão chính trị khủng khiếp, khiến một người suýt mất ghế tổng thống, còn người kia phải mang nỗi ô nhục suốt 20 năm trời. Vậy những bí mật nào đang ẩn giấu đằng sau vụ bê bối này? Liệu đây chỉ đơn thuần là một vụ ngoại tình hay còn có những âm mưu chính trị đen tối hơn? Xin chào các bạn, mình là Thu Thảo. Chào mừng các bạn đến với kênh Tội Phạm Có Thật, nơi mỗi câu chuyện là một mảnh ghép của hiện thực nghiệt ngã và những bí mật tưởng chừng đã bị lãng quên. Hôm nay chúng ta hãy cùng nhau hé mở những góc khuất chưa từng được tiết lộ về vụ bê bối làm rung chuyển Nhà Trắng những năm cuối thế kỷ 20. Đừng quên like video và subscribe kênh để ủng hộ ekip nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Năm 1996 đánh dấu một bước ngoặt trong sự nghiệp chính trị của Bill Clinton. Chiến thắng áp đảo trong cuộc bầu cử tổng thống đã đưa ông bước vào nhiệm kỳ thứ 2 với một khát vọng lớn lao để tên tuổi mình sánh ngang hàng với những vĩ nhân như Washington, Lincoln, Roosevelt trong lịch sử nước Mỹ. Nhưng Đảng Cộng Hòa dường như đã có những tính toán khác. Ngay khi Clinton vừa tuyên thệ nhậm chức, họ đã tung ra đòn tấn công đầu tiên. Với quyền kiểm soát quốc hội trong tay, Đảng Cộng Hòa nhanh chóng viện cớ ngân sách quá cao để đóng băng chi tiêu của chính phủ liên bang. Quyết định này như một quả bom chính trị, khiến hàng loạt cơ quan, trong đó có Nhà Trắng, buộc phải cho nhân viên nghỉ việc tạm thời. Những hành lang xưa kia tấp nập người qua lại, giờ chìm trong im lặng, chỉ còn lại vài thực tập sinh. Trong khung cảnh hoang vắng ấy, có lẽ chính Clinton cũng không ngờ rằng sự cô đơn và tâm trạng chán nản của mình sẽ dẫn đến một cuộc gặp gỡ định mệnh. Monica Lewinsky, cô thực tập sinh 23 tuổi, với tấm bằng tâm lý học mới ra trường, không chỉ mang vẻ đẹp dạng người của tuổi trẻ, mà còn toát lên một sức hút kỳ lạ khó cưỡng. Ở độ tuổi 49, Bill Clinton không chỉ là một chính trị gia tài năng, mà còn là một người đàn ông đầy sức hút. Quyền lực và sự từng trải đã tạo cho ông một vẻ quyến rũ khó cưỡng, đặc biệt là trong mắt của một cô gái trẻ như Monica Lewinsky. Những cuộc chạm mặt tưởng chừng tình cờ trong hành lang Nhà Trắng dần trở nên thường xuyên hơn. Lewinsky không giấu được sự ngưỡng mộ dành cho vị tổng thống quyền lực. Clinton, dù không xa lạ với những lời đồn đại về đời tư, dường như cũng khó lòng thờ ơ trước sự chú ý đặc biệt này. Từ những cuộc gặp gỡ ngắn ngủi, Lewinsky bắt đầu có những chuyến viếng thăm kéo dài bất thường tại phòng bầu dục, điều vượt xa khuôn khổ thông thường của một thực tập sinh. Dù được giữ kín đến đâu, những cuộc gặp gỡ này vẫn không tránh khỏi ánh mắt dò xét của một số nhân viên trong Nhà Trắng. Họ bắt đầu nhận ra có điều gì đó không bình thường đang diễn ra sau những cánh cửa đóng kín của văn phòng Tổng thống. Trong thời gian Lewinsky làm việc tại Nhà Trắng, mối quan hệ giữa cô và Tổng thống Clinton ngày càng vượt qua ranh giới thông thường. Những khoảnh khắc riêng tư vượt quá giới hạn giữa hai người đã không ít lần bị nhân viên Nhà Trắng bắt gặp. Điều này dẫn đến nhiều lời phàn nàn và chỉ trích, cho rằng những hành vi như vậy là không thể chấp nhận được, làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến hình ảnh của nguyên thủ quốc gia. Mối quan hệ vụng trộm dần trở thành một bí mật công khai trong nội bộ Nhà Trắng. Đệ nhất phu nhân Hillary Clinton, dù không lên tiếng công khai, nhưng chắc chắn đã nhận ra những dấu hiệu bất thường. Vì muốn bảo vệ gia đình và sự nghiệp chính trị của chồng, bà đã chọn cách xử lý kín đáo. Tháng 4 năm 1997, với mục đích bảo vệ danh tiếng của Tổng thống, hoặc vì một lý do nào khác chưa được tiết lộ, cấp trên của Lewinsky quyết định điều chuyển cô đến Lầu Năm Góc. Họ hy vọng khoảng cách địa lý sẽ chấm dứt mối quan hệ nguy hiểm này. Tuy nhiên, quyết định này lại phản tác dụng, trở thành ngòi nổ châm ngòi cho cơn bão chính trị lớn nhất trong nhiệm kỳ của Clinton. Việc bị điều chuyển đến Lầu Năm Góc khiến Lewinsky rơi vào tuyệt vọng và đau khổ. Cô liên tục gửi email cho Clinton qua hệ thống nội bộ, bày tỏ nỗi nhớ nhung da diết. Tuy nhiên, Clinton đã xóa những email này mà không hề đọc. Trong một lần gặp gỡ, Lewinsky thổ lộ rằng cô không thể sống thiếu ông. Clinton hứa hẹn sẽ đưa cô trở lại Nhà Trắng sau một thời gian ngắn ở Lầu Năm Góc, nhưng lời hứa đó chỉ là một sự lừa dối. Giữa nỗi cô đơn và tuyệt vọng, Lewinsky tìm đến Linda Tripp, một đồng nghiệp tại Lầu Năm Góc, và nhanh chóng coi bà như một người bạn thân thiết. Tripp, một người phụ nữ dày dặn kinh nghiệm trong chính trường, luôn khao khát được làm việc tại cánh Tây, trung tâm quyền lực của bộ máy hành chính Tổng thống.
Bà đã đạt được mục tiêu này dưới thời Tổng thống George Bush. Khi Clinton đắc cử, chính kinh nghiệm và sự am hiểu sâu sắc về hoạt động nội bộ Nhà Trắng đã giúp Chip giữ được vị trí, trở thành trợ lý cho Vincent Foster, luật sư riêng của Clinton. Vụ việc Vincent Foster tự kết thúc cuộc đời đã để lại ấn tượng sâu sắc trong tâm trí Linda Chip. Bà chứng kiến cảnh nhân viên an ninh của Clinton lục soát và tịch thu toàn bộ tài liệu trong văn phòng Foster, bao gồm cả những tài liệu liên quan đến vụ Whitewater gây tranh cãi mà không cho phép bất kỳ ai tiếp cận, kể cả người thân của Foster. Hành động này cộng với những bất đồng quan điểm sâu sắc giữa chồng bà, một quân nhân, và Clinton về vấn đề người đồng tính phục vụ trong quân đội đã khiến Chip ngày càng bất mãn với vị tổng thống đương nhiệm. Bà tin rằng Clinton đang hủy hoại đất nước. Chip từng được gợi ý viết sách phơi bày những bí mật của Nhà Trắng, nhưng bà đã từ chối vì lo ngại vi phạm luật an ninh quốc gia. Và rồi Monica Lewinsky xuất hiện. Trong những buổi ăn trưa thân mật, Lewinsky bắt đầu tâm sự với Chip về mối quan hệ tình cảm với Tổng thống Clinton. Ban đầu Chip tỏ ra hoài nghi, nhưng trước những lời khẳng định chắc chắn và chi tiết của Lewinsky, cùng với những email trao đổi với Clinton làm bằng chứng, Chip dần tin vào câu chuyện khó tin này. Lewinsky thậm chí còn đăng một đoạn trích lãng mạn trong vở kịch Romeo và Juliet lên tờ Washington Post với hy vọng Clinton sẽ đọc được và thấu hiểu nỗi lòng của cô. Lewinsky luôn tìm mọi cách để gặp Clinton và thường xuyên chia sẻ với Chip về những nỗ lực của mình. Cô than thở về việc Clinton không trả lời thư từ vào cuộc gọi, thể hiện rõ nỗi đau khổ của một người phụ nữ đang yêu và bị từ chối phũ phàng. Chip trở thành người lắng nghe những tâm sự của Lewinsky. Tháng 4 năm 1997, vụ kiện quấy rối của Paula Jones chống lại Tổng thống Bill Clinton được Tòa án tối cao Hoa Kỳ thụ lý. Ngay lập tức thu hút sự chú ý của giới truyền thông. Nhân cơ hội này, Chip đã tìm đến Luciana Goldberg, người bạn từng khuyến khích bà viết sách về những bí mật của Nhà Trắng, và tiết lộ rằng mình có một người bạn thân đã từng quan hệ với Tổng thống. Goldberg lập tức khuyên Chip nên ghi âm lại những cuộc trò chuyện với người bạn này vì chúng có thể sẽ rất hữu ích. Và thế là ngày 3 tháng 10 năm 1997, cuộc trò chuyện đầu tiên giữa Chip và Monica Lewinsky đã được bí mật ghi âm. Trong cuộc trò chuyện này, chiếc váy xanh nổi tiếng đã được nhắc đến. Tôi thậm chí còn giữ lại dấu vết của ông ấy trên chiếc váy cocktail của mình. Lewinsky nói. Chip liền khuyên, Monica, chiếc váy đó đâu rồi? Tôi chưa đem đi giặt khô. Vậy thì đừng giặt, hãy cất nó vào túi hút chân không. Nó có thể sẽ rất hữu ích, hoặc ít nhất là có thể bảo vệ cô. Chiếc váy ấy sau này đã trở thành một bằng chứng quan trọng trong vụ án. Chip tiếp tục ghi âm các cuộc trò chuyện với Lewinsky. Sau đó, Goldberg giới thiệu Chip với Michael Isukov, một phóng viên điều tra của tạp chí Newsweek, người đang thu thập thông tin trong một bài báo về những bê bối tình ái của Clinton. Tuy nhiên, Isukov lo ngại việc công bố thông tin này sẽ khiến ông bị sa thải, thậm chí gặp nguy hiểm. Để công bố các đoạn ghi âm bí mật mà không gặp rắc rối pháp lý, cả ba đã vạch ra một kế hoạch tinh vi, lợi dụng vụ kiện của Paula Jones. Trong bối cảnh Internet vẫn còn sơ khai vào năm 1997, việc đăng tải thông tin trực tuyến là vô cùng khó khăn. Họ quyết định bí mật gửi đoạn ghi âm cho luật sư của Paula Jones và đề nghị triệu tập Lewinsky đến tòa với tư cách nhân chứng, với lý do cô cũng là một nạn nhân của Clinton. Tháng 12 năm 1997, Lewinsky nhận được chat hầu tòa với tư cách nhân chứng trong vụ kiện của Paula Jones. Hoảng loạn và không hiểu chuyện gì đang xảy ra, Lewinsky tìm đến Clinton để xin lời khuyên. Ngày 28 tháng 2, Clinton gặp Lewinsky cùng với một trợ lý. Clinton dặn dò cô không được thừa nhận mối quan hệ giữa hai người, mà phải khẳng định rằng giữa họ không hề có chuyện gì xảy ra. Ông cũng cho biết mình sẽ bị triệu tập và sẽ khai rằng Lewinsky chỉ là một thực tập sinh bình thường. Vào ngày 7 tháng 1 năm 1998, phiên tòa xét xử vụ kiện của Paula Jones tiếp tục diễn ra. Lewinsky được triệu tập và đã ký vào bản khai có tuyên thệ, khẳng định không hề có quan hệ tình ái với Tổng thống Clinton. Clinton cũng đưa ra lời khai tương tự, khẳng định Lewinsky chỉ là một thực tập sinh bình thường. Vụ việc tưởng chừng sẽ khép lại tại đây. Tuy nhiên, ngày 12 tháng 1 năm 1998, Luciana Goldberg tìm đến Kenneth Starr, công tố viên độc lập đang điều tra Clinton, và tiết lộ ông đã cố gắng hạ bệ Clinton nhiều năm. Đây là câu chuyện về Monica Lewinsky. Cô ta vừa khai man trước tòa về mối quan hệ với Tổng thống. Clinton cũng đã làm chứng cho lời khai đó. Tôi có bằng chứng ghi âm. Hãy nghe thử.
Starr vô cùng bất ngờ trước món quà từ trên trời rơi xuống này. Ông ta ngay lập tức đưa vụ việc của Lewinsky vào cuộc điều tra Whitewater, một vụ án liên quan đến các giao dịch đất đai mờ ám ở Arkansas từ những năm 1970. Nhưng mối liên hệ logic giữa một vụ án tham nhũng đất đai đã xảy ra từ lâu với lời khai man của Lewinsky trong vụ kiện quấy rối là gì? Starr đã đến FBI và lập luận: tôi có bằng chứng cho thấy Lewinsky và Clinton đã khai man trước tòa. Nếu ông ta nói dối trong vụ này, rất có thể ông ta cũng nói dối về vụ Whitewater. Hãy gộp tất cả các cuộc điều tra này lại với nhau. Tôi tin rằng nếu chúng ta điều tra kỹ lưỡng, sự thật sẽ được phơi bày và Clinton sẽ phải trả giá. Và đúng như dự đoán, ngày 16 tháng 1 năm 1998, Hội đồng Công tố đã chấp thuận mở rộng cuộc điều tra White Paper, bao gồm cả vụ việc của Monica Lewinsky. Tuy nhiên, một vấn đề nan giải vẫn tồn tại. Toàn bộ các đoạn ghi âm của Chip đều được thực hiện bất hợp pháp và không thể sử dụng trước tòa. Để hợp pháp hóa bằng chứng, Starr đã tìm đến FBI. Tôi có các đoạn ghi âm, chúng bất hợp pháp, nhưng chúng ta cần phải hợp pháp hóa chúng. Chúng ta cần Lewinsky tự thuật lại toàn bộ câu chuyện một lần nữa, nhưng lần này phải được FBI cho phép. Đây là vụ án liên quan đến an ninh quốc gia. FBI đã đồng ý và cấp phép cho Chip ghi âm lại các cuộc trò chuyện với Lewinsky. Chip hẹn gặp Lewinsky tại khách sạn Ritz-Carlton. Trong bữa ăn, Chip khéo léo dẫn dắt Lewinsky tâm sự về mối quan hệ với Clinton. Lewinsky than thở về việc bị Clinton lạnh nhạt, nhắc lại chuyện chiếc váy xanh và kể lại toàn bộ câu chuyện một lần nữa. Lần này mọi thứ đã được ghi âm hợp pháp. Chip ngay lập tức giao nộp đoạn ghi âm cho FBI. Vài ngày sau, Lewinsky lại được hẹn gặp Chip tại Ritz-Carlton. Tuy nhiên lần này, thay vì Chip, Lewinsky bị các đặc vụ liên bang và nhân viên công tố đón lõng. Cô bị giữ lại trong một phòng khách sạn và thẩm vấn suốt 10 tiếng đồng hồ mà không được phép liên lạc với luật sư. Họ đe dọa Lewinsky với mức án 25 năm tù vì tội khai man trước tòa, đồng thời gây sức ép buộc cô phải hợp tác điều tra Clinton. Cô phải gặp Clinton, chúng tôi sẽ trang bị thiết bị ghi âm. Cô phải có bằng chứng về mối quan hệ giữa cô và Tổng thống. Thậm chí, họ còn dùng lời lẽ đe dọa. Sẽ có lính bắn tỉa trên mái nhà. Nếu cô để lộ thiết bị ghi âm, họ sẽ thủ tiêu cô. Đối với một cô gái trẻ 22 tuổi như Lewinsky, đó là một áp lực kinh hoàng. Kế hoạch sử dụng thiết bị ghi âm để lấy thêm bằng chứng chống lại Clinton cuối cùng đã thất bại. Tuy nhiên, trong cơn hoảng loạn tột độ, Lewinsky đồng ý làm chứng trước buổi thẩm đoàn về mối quan hệ của mình với Tổng thống. Thông tin về mối quan hệ giữa Clinton và Lewinsky lần đầu tiên xuất hiện trên các diễn đàn Internet, một kênh truyền thông còn khá mới mẻ vào thời điểm đó. Rõ ràng, đây là một chiêu trò rò rỉ thông tin có chủ đích nhằm tạo dư luận trước khi được đăng tải chính thức trên báo chí. Vụ bê bối nhanh chóng lan rộng với tốc độ chóng mặt, trở thành tâm điểm chú ý của toàn nước Mỹ. Vào tháng 7 năm 1998, Lewinsky ra làm chứng trước buổi thẩm đoàn. Cô khai chi tiết về mối quan hệ với Clinton, bao gồm cả những thông tin nhạy cảm. Khi rời khỏi tòa, một phóng viên hỏi cô cảm thấy như thế nào. Lewinsky chỉ đáp lại ngắn gọn: tôi ghét Linda Chip. Một câu nói đủ để cho thấy sự tổn thương và căm phẫn của Lewinsky đối với người bạn đã phản bội mình. Về phần Chip, bà ta đã thành công trong việc phá hủy cuộc đời Lewinsky và góp phần hạ bệ vị tổng thống mà bà ta căm ghét. Sau này, Chip biện minh cho hành động của mình. Tôi làm tất cả vì muốn tốt cho Monica. Cô ấy đang đau khổ và tôi đã giúp cô ấy thoát khỏi nỗi đau đó. Một lời giải thích khó có thể thuyết phục được dư luận. Tháng 8 năm 1998, đến lượt Clinton bị thẩm vấn. Trước đó vào ngày 26 tháng 1, trong một cuộc họp báo, khi được hỏi về vụ bê bối, Clinton đã tuyên bố một câu nói đi vào lịch sử: tôi chưa bao giờ có quan hệ với người phụ nữ đó. Một lời nói dối trắng trợn mà sau này đã khiến ông phải trả giá đắt. Để xoay chuyển tình thế, đội ngũ của Clinton đã khéo léo sử dụng chiêu bài đối ngoại. Thời điểm đó, cuộc chiến tranh ở Nam Tư đang diễn ra ác liệt. Truyền thông Mỹ đồng loạt kêu gọi sự can thiệp của Hoa Kỳ. Đây là một chiến thuật đánh lạc hướng kinh điển trong chính trị. Thay vì tập trung vào bê bối tình ái của Tổng thống, dư luận được dẫn dắt sang một vấn đề nóng hơn, cấp bách hơn. Liệu Mỹ có nên can thiệp quân sự vào Nam Tư? Vấn đề Iraq cũng được sử dụng như một công cụ tương tự để chuyển hướng dư luận. Cùng lúc đó, vào tháng 11 năm 1998, vụ kiện của Paula Jones chống lại Clinton khép lại với việc bà Jones nhận được $800.000 và rút đơn kiện. Tuy nhiên, giới chính trị Mỹ vẫn chưa thể yên tâm. Vụ bê bối Lewinsky tiếp tục âm ỉ.
và cuối cùng, vấn đề luận tội Tổng thống chính thức được đưa ra bàn thảo. Nhìn lại từ góc độ của năm 2025, cách xử lý vụ bê bối Lewinsky năm xưa có vẻ đầy rẫy những bất công và phi lý. Nếu một sự việc tương tự xảy ra trong thời đại Me Too ngày nay, dư luận chắc chắn sẽ đứng về phía nạn nhân và lên án mạnh mẽ hành vi lạm dụng quyền lực của người đứng đầu đất nước. Tổng thống có lẽ phải đối mặt với áp lực từ chức rất lớn. Tuy nhiên, vào thời điểm đó, đội ngũ truyền thông của Clinton, một bộ phận trong Đảng Dân Chủ và một số nhà báo đã cố tình bóp méo sự thật, vẽ nên hình ảnh Lewinsky như một kẻ săn mồi chủ động quyến rũ Tổng thống vì lợi ích cá nhân. Ngược lại, hành vi sai trái của Clinton được xem nhẹ, được biện minh như một lỗi lầm thông thường của đàn ông, không đủ nghiêm trọng để phế truất một vị Tổng thống. Lewinsky phải gánh chịu sự bất công khủng khiếp, bị dư luận lên án, miệt thị và cô lập. Sự thật phũ phàng đó, dù khó chấp nhận trong xã hội ngày nay, lại chính là những gì Lewinsky phải trải qua. Nỗ lực luận tội Tổng thống Clinton cuối cùng đã thất bại. Sau hơn một tháng tranh luận căng thẳng, vào ngày 12 tháng 2 năm 1999, Thượng viện tiến hành bỏ phiếu về 2 điều khoản luận tội. Cả 2 điều khoản, một về tội khai man trước tòa và một về tội cản trở công lý, đều không đạt đủ số phiếu cần thiết để phế truất Clinton. Ông thoát khỏi án phạt và tiếp tục giữ vững chức vụ Tổng thống cho đến hết nhiệm kỳ. Bầu không khí căng thẳng bao trùm nước Mỹ sau cuộc chiến tranh tại Nam Tư cận kề. Ngày 24 tháng 3 năm 1999, 2 tháng sau khi Thượng viện bác bỏ luận tội Tổng thống Clinton, NATO và các đồng minh chính thức phát động chiến dịch không kích Nam Tư. Sự kiện này ngay lập tức trở thành tâm điểm chú ý của truyền thông quốc tế, đẩy vụ bê bối Lewinsky vào quên lãng. Dù thoát khỏi nguy cơ bị phế truất, nhưng vụ bê bối này vẫn là một vết nhơ khó gột rửa trong sự nghiệp chính trị của Clinton. Sau cơn bão chính trị, Clinton dành trọn tâm huyết cho gia đình. Ông cảm thấy có lỗi sâu sắc với Hillary và sau khi kết thúc nhiệm kỳ Tổng thống, đã dốc lòng hỗ trợ sự nghiệp chính trị của vợ. Năm 2016, Hillary Clinton một lần nữa tham gia cuộc đua vào Nhà Trắng, mang theo khát vọng trở thành nữ Tổng thống đầu tiên của Hoa Kỳ. Cựu Tổng thống Bill Clinton luôn sát cánh bên vợ trong suốt chiến dịch tranh cử, đóng góp không nhỏ vào những thành công bước đầu. Dù cuối cùng bà Hillary thất bại trước Donald Trump, bà vẫn tiếp tục cống hiến cho sự nghiệp chính trị. Có thể nói đây là một cái kết đẹp cho cả hai sau những sóng gió cuộc đời. Trái ngược với cuộc sống yên ả của gia đình Clinton, Lewinsky phải trải qua những ngày tháng vô cùng khó khăn sau vụ bê bối. Cô rơi vào trạng thái trầm cảm nặng, đến mức mẹ cô phải luôn để cửa phòng tắm mở khi cô tắm vì lo sợ con gái sẽ làm điều dại dột. Mọi loại thuốc men trong nhà đều được cất giữ cẩn thận để tránh những trường hợp xấu nhất. Năm 1999, Lewinsky xuất bản cuốn tự truyện và tham gia một chuyến lưu diễn quảng bá sách. Tuy nhiên, thay vì nhận được sự cảm thông, cô lại phải đối mặt với hàng loạt câu hỏi dồn dập, thiếu tế nhị và đầy tính xúc phạm từ truyền thông, xoáy sâu vào mối quan hệ với Clinton mà không hề quan tâm đến những tổn thương tâm lý mà cô phải gánh chịu. Lewinsky nhận được $500.000 tiền bản quyền cho cuốn sách và khoảng $1 triệu từ việc bán bản quyền phát sóng một cuộc phỏng vấn, nơi cô bị khai thác triệt để về đời tư. Tuy nhiên, số tiền $1,5 triệu này gần như đã bị đốt sạch bởi $1,3 triệu chi phí pháp lý mà cô phải gánh chịu. Mãi đến năm 2012, Lewinsky mới bắt đầu hoạt động trở lại trên mạng xã hội, nỗ lực xây dựng lại hình ảnh và tìm lại tiếng nói cho chính mình. Nhờ tình yêu thương và sự ủng hộ không ngừng nghỉ từ gia đình, Lewinsky dần lấy lại tinh thần, can đảm đối diện với quá khứ và lên tiếng bảo vệ bản thân. Cô thừa nhận sai lầm của mình trong mối quan hệ với Clinton, nhưng đồng thời khẳng định rằng mình không đáng phải chịu đựng sự phán xét và thù hận quá mức như vậy. Năm 2014, bài viết của Lewinsky về vụ bê bối đã giành được một giải thưởng danh giá, đánh dấu bước ngoặt quan trọng trong hành trình tìm lại tiếng nói của cô. Một năm sau, trên diễn đàn TED, Lewinsky có bài diễn thuyết đầy cảm xúc với chủ đề The Price of Shame, cái giá của sự xấu hổ, chia sẻ về những tổn thương sâu sắc mà cô phải gánh chịu và lên tiếng mạnh mẽ chống lại nạn bạo lực trên mạng. Bài diễn thuyết này đã chạm đến trái tim của hàng triệu người, giúp công chúng có cách nhìn cảm thông hơn với Lewinsky, thừa nhận sự bất công mà cô phải đối mặt và ngưỡng mộ sự dũng cảm của cô khi dám vạch trần sự thật. Năm 2019, Lewinsky tham gia sản xuất loạt phim American Crime Story, phần phim tái hiện chính câu chuyện của cô với Clinton. Khi hay tin Linda Tripp đang bệnh nặng, Lewinsky đã thể hiện sự bao dung hiếm có. Những lời cuối cùng của tôi dành cho bà ấy là tôi ghét bà, nhưng giờ đây tôi chỉ cầu chúc cho bà ấy sức khỏe.
chuyện gì qua rồi hãy cho qua. Hiện tại, ở tuổi 50, Lewinsky có một cuộc sống ổn định, tập trung vào công việc và các hoạt động xã hội. Dù đã vượt qua bóng ma của quá khứ, cô vẫn giữ lối sống kín tiếng. Tuy nhiên, tháng 2 năm 2024, Lewinsky bất ngờ xuất hiện đầy quyến rũ trên trang bìa một tạp chí thời trang, gây bất ngờ cho công chúng. Vẫn giữ được vóc dáng mảnh mai, gương mặt thanh tú và gu thời trang tinh tế, Lewinsky toát lên vẻ đẹp của một người phụ nữ trưởng thành, mạnh mẽ và tự tin, sẵn sàng bước tiếp trên con đường của mình. Sự xuất hiện này như một lời khẳng định, Monica Lewinsky đã thực sự thoát khỏi cái bóng của vụ bê bối năm xưa và sẵn sàng viết nên chương mới cho cuộc đời mình. Câu chuyện của Monica Lewinsky là một minh chứng rõ nét, cho thấy sức mạnh của một cá nhân, dù nhỏ bé đến đâu, khi bị cuốn vào vòng xoáy quyền lực và chính trị, cũng có thể tạo ra những biến động to lớn, thậm chí làm rung chuyển cả một quốc gia. Vụ bê bối Lewinsky đặt ra nhiều câu hỏi còn bò ngỏ đến tận ngày nay. Liệu Lewinsky có phải là nạn nhân của sự lạm dụng quyền lực? Clinton đã thực sự trả giá cho sai lầm của mình hay chưa? Hãy chia sẻ quan điểm và suy nghĩ của bạn về vụ việc này ở phần bình luận bên dưới. Và đừng quên like video và đăng ký kênh Tội Phạm Có Thật để theo dõi những câu chuyện hấp dẫn khác. Hẹn gặp lại các bạn vào lúc 18 giờ 30 phút hàng ngày.